Trước sự biến động khôn lường đang diễn ra trên thế giới hiện nay, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump cảnh báo thế giới đang đứng trên bờ vực bị hủy diệt. Trên chiến trường Đông Âu, bom đạn của Nga đang mang lại cơn ác mộng đối với hệ thống phòng không của Ukraine. Trong khi đó, tài liệu mật bị rò rỉ tiết lộ bom thông minh của Mỹ đã trở thành những quả bom xịt ở Ukraine khi tấn công trượt mục tiêu. Điện Kremlin tuyên bố Biển Đen không bao giờ là biển của NATO. Đáp trả lời kêu gọi khối quân sự do Mỹ dẫn đầu tăng cường an ninh ở vùng biển này, được Ukraine đưa ra trước đó. Các tin tức quốc tế chính yếu khác, Triều Tiên xác nhận thử thành công tên lửa đạn đạo xuyên lục địa mới. Vợ Tổng thống Ukraine được vinh danh trong danh sách 100 người có ảnh hưởng nhất thế giới của tạp chí Times. Lễ hội té nước Songkran ở Thái Lan náo nhiệt trở lại sau đại dịch Covid-19. Tất cả sẽ có trong chương trình hôm nay. Quý vị đang quay trở lại với chương trình Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, mới đây, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump tiếp tục gây chú ý truyền thông với bình luận cho rằng thế giới đang bị đẩy đến bờ vực hủy diệt hoàn toàn vì những nhà lãnh đạo bất tài và các vũ khí hạt nhân có sức mạnh gấp 500 lần quả bom nguyên tử mà Mỹ thả xuống Nhật Bản trong Đệ nhị Thế chiến. Trong buổi phỏng vấn với đài Fox News hôm 12 tháng 4, ông Trump nói rằng hãy nhìn xem chúng có thể kết thúc trong thời kỳ Thế chiến lần thứ 3 vì các vấn đề hiện nay. Đây là khoảng thời gian nguy hiểm nhất trong lịch sử bởi vì chúng ta có những người lãnh đạo không có năng lực. Theo trang tin RT, ông Trump đang đề cập đến cuộc khủng hoảng Nga-Ukraine. Chính quyền Moscow đã nhiều lần cảnh báo Mỹ và NATO không được phép can thiệp vào xung đột thông qua các gói viện trợ. Điều này sẽ khiến căng thẳng leo thang thành cuộc chiến hạt nhân. Khi được hỏi liệu có nghi ngờ ai đứng sau làm nổ đường ống dẫn dầu Nord Stream, ông Trump đã ngụ ý Washington có liên quan đến vụ việc khi nói rằng tôi không muốn đất nước chúng ta gặp rắc rối, do đó tôi sẽ không trả lời câu hỏi này. Cựu Tổng thống Mỹ một lần nữa cảnh báo rằng kho vũ khí hạt nhân là mối đe dọa lớn nhất mà thế giới đang đối mặt. Kho vũ khí của Mỹ và Nga có thể gây ra hủy diệt kinh hoàng. Ông Trump nói, chỉ cần một kẻ điên, chúng ta sẽ gặp một vấn đề mà thế giới chưa từng thấy. Trong khi đó, trong chương trình 60 Minutes, người dẫn chương trình cũng là thành viên Quốc hội Nga Evgeny Popov đã tuyên bố ông Donald Trump đang đặt nền tảng cho nước Mỹ để thực hiện một thỏa thuận chấm dứt cuộc chiến ở Ukraine. Buổi thảo luận của ông Popov đã đề cập đến cuộc phỏng vấn trên Fox News của ông Trump. Trong đó, ông Trump khẳng định Ukraine không thể giành chiến thắng trước Nga và kêu gọi Mỹ ngừng hỗ trợ vũ khí cho quân đội Kiev. Ông Popov nhận xét rằng cựu Tổng thống Trump đã đề xuất Mỹ đầu hàng và ngừng hỗ trợ Ukraine chống lại Nga. Ông Popov nói, theo tỷ phú Trump, Mỹ đã mệt mỏi với việc đối đầu Nga. Các chính trị gia phương Tây đã đặt nhiều biện pháp trừng phạt lên Nga hơn cả Iran và Triều Tiên cộng lại. Họ cam kết về một chiến thắng của Ukraine và sự sụp đổ của nền kinh tế Nga. Nhưng hệ thống ngân hàng Mỹ đang khủng hoảng, còn kinh tế châu Âu đang rơi vào suy thoái. Nhà tuyên truyền Popov nói thêm, theo ông Trump, Moscow đã chiến thắng trong trận chiến kinh tế. Đảng Cộng hòa biết rằng họ sẽ thực hiện một thỏa thuận và ông Trump đang đặt nền móng cho điều đó. Các diễn biến trên chiến trường, truyền thông Ukraine và Nga đưa tin hiện Ukraine đang đối mặt với những mối nguy từ các loại bom dẫn đường của Nga mà không có khả năng ngăn chặn những vũ khí này. Người phát ngôn lực lượng không quân Ukraine Yuri Inat đã mô tả bom dẫn đường hay bom lượn là một mối đe dọa mới đối với hệ thống phòng không Ukraine. Vị quan chức cho biết lực lượng Nga đã sử dụng chúng gần như hàng ngày. Theo ông Inat, vào tháng trước có tới 20 quả bom lượn được phóng ra mỗi ngày và chúng đã gây ra tác động rõ rệt ở các khu vực tiền tuyến như Donetsk. Người phát ngôn lực lượng không quân Ukraine cho biết những quả bom lượn được thả từ máy bay chiến đấu Su-34 và Su-35 của Nga nằm ngoài tầm hoạt động của hệ thống phòng không Ukraine. Vị này nhấn mạnh, Ukraine cần có thêm hệ thống tên lửa như Patriot để đối phó với hiểm họa này. Mỹ đã cam kết cung cấp cho Ukraine hệ thống trên và đang đẩy nhanh quá trình chuyển giao để khí tài này sớm xuất hiện trên chiến trường Ukraine. Tháng trước, Ukraine cảnh báo Nga đã sử dụng các loại bom cải tiến như KAB-500 hay loại mới phát triển UPAB-1500B nặng 1.500 kg ra chiến trường. UPAB-1500B có tầm hoạt động lên tới 40 km, được trang bị trên nhiều máy bay chiến đấu của Nga như tiêm kích đa nhiệm hay máy bay ném bom. Nhà báo Oleg Katkov của trang Dancer Express nhận định, loại bom lượn này là một khí tài nguy hiểm, có thể tấn công các mục tiêu được tăng cường bảo vệ.
Theo ông Katkov, cách duy nhất để chặn vũ khí này là phá hủy những phương tiện chở chúng. Chúng ta không chiến đấu với bom lượn mà là những chiếc máy bay chở chúng, nhà báo Katkov nói. Trong khi đó, theo các tài liệu mật bị rò rỉ, các quan chức Lầu Năm Góc đã bày tỏ lo ngại rằng những quả bom thông minh mà Mỹ sản xuất cung cấp cho Ukraine đang bị lực lượng Nga gây nhiễu điện tử, khiến bom tấn công trượt mục tiêu. Tờ Politico trích dẫn tài liệu của Lầu Năm Góc cho biết bom dẫn đường chính xác là một trong những vũ khí tiên tiến mà Washington đang cung cấp cho Kiev, nhưng hiện đã trở nên vô dụng trước chiến thuật gây nhiễu của Nga. Tờ này nói thêm rằng một quan chức Lầu Năm Góc giấu tên đã xác nhận độ chính xác của các tài liệu này. Mỹ đã cung cấp cho Ukraine phiên bản tầm xa của bom tấn công trực diện Radam. Bom này có thể được phóng bằng máy bay ném bom hoặc máy bay chiến đấu và có thể di chuyển tới các mục tiêu cách xa hơn 72 km. Tuy nhiên, Politico cho biết các quả bom Radam đã nhiều lần bắn trượt mục tiêu. Trong một số trường hợp, các quả bom này đã không thể phát nổ vì bị trục trặc kỹ thuật, mặc dù lực lượng Ukraine đã đưa ra cách khắc phục để bom có thể phát nổ. Politico cho biết tin tức này càng vẽ nên một bức tranh ngày càng ảm đạm về tình trạng của quân đội Ukraine. Các tài liệu bị rò rỉ cáo buộc rằng Nga đang sử dụng phương pháp gây nhiễu GPS và các chiến thuật khác để can thiệp vào quá trình nhắm mục tiêu của bom Radam. Những chiến thuật này cũng đã được dùng để chống lại các vũ khí khác của Mỹ, bao gồm cả tên lửa dẫn đường, khiến các tên lửa này bắn trượt mục tiêu. Vừa qua, tờ Washington Post tiếp tục trích dẫn tài liệu bị rò rỉ của Lầu Năm Góc cho biết Mỹ tin rằng cả Ukraine và Nga sẽ không đạt được những thắng lợi lớn trên chiến trường trong năm nay và thế bế tắc sẽ buộc Kiev huy động toàn bộ người dân sẵn sàng chiến đấu. Cơ quan tình báo quốc phòng Mỹ cho biết cả Kiev và Moscow đều không đủ binh lính và nguồn cung cấp cho các chiến dịch của mình và do đó dự đoán rằng cuộc xung đột ở Ukraine sẽ kéo dài đến năm 2024 với việc cả hai bên chỉ đạt được những lợi ích về lãnh thổ không đáng kể trong năm nay. Tuy nhiên, cơ quan này viết các cuộc đàm phán để chấm dứt xung đột khó có thể xảy ra. Washington Post và một số tờ báo đã công bố thông tin từ các tài liệu này, đồng thời giúp chính phủ Mỹ truy tìm kẻ tình nghi tiết lộ thông tin. Người này đã bị FBI bắt vào hôm 13 tháng 4. Lầu Năm Góc tin rằng một cuộc xung đột kéo dài sẽ có rất ít cơ hội chiến thắng hoặc đàm phán. Chính Ukraine là bên sẽ phải trả giá đắt nhất. Sự bế tắc này sẽ buộc Kiev phải ban hành huy động toàn bộ nam giới của Ukraine. Động thái này sẽ khiến chính phủ của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky bị công chúng chỉ trích. Tài liệu cũng đưa ra kịch bản hoặc là Ukraine giành chiến thắng quyết định buộc Nga phải đàm phán, hoặc là Nga sẽ giành chiến thắng để có thể yêu cầu thay đổi chế độ ở Kiev. Tuy nhiên, kịch bản bế tắc vẫn là kịch bản có khả năng xảy ra nhất. Hôm 13 tháng 4, người phát ngôn Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov đã nhắc lại lập trường của Nga về Biển Đen. Nhà ngoại giao khẳng định Biển Đen sẽ không bao giờ là biển của NATO. Phát biểu trong cuộc họp báo, người phát ngôn Peskov đã nêu rõ NATO và việc phi quân sự hóa là hai khái niệm không thể đặt chung với nhau. Biển Đen là của tất cả các nước tiếp giáp với vùng biển này. Đây phải là vùng biển hợp tác và an ninh. Bình luận được ông Peskov đưa ra sau khi Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba kêu gọi NATO đóng vai trò an ninh lớn hơn tại Biển Đen, tích hợp hệ thống phòng thủ của Kiev với các nước trong liên minh. Ông Kuleba nêu rõ, chúng tôi kêu gọi phi quân sự hóa Biển Đen để tất cả các quốc gia yêu chuộng hòa bình và tôn trọng pháp luật quốc tế có thể sử dụng vùng biển chung để giao thương, đi lại tự do mà không cần e ngại tàu chiến của Nga. Chúng ta phải cùng nhau giải quyết các vấn đề từ Nga. Các nước có đường bờ biển với Biển Đen bao gồm Bulgaria, Romania, Nga, Thổ Nhĩ Kỳ và Ukraine, trong đó Bulgaria, Romania và Thổ Nhĩ Kỳ là thành viên NATO. Hiện khối quân sự do Mỹ dẫn đầu chưa bình luận về vấn đề này. Hãng thông tấn TASS vào cùng ngày dẫn lời Thứ trưởng Ngoại giao Nga, ông Andrei Rudenko cho biết, việc Bình Nhưỡng chính thức công nhận Cộng hòa Nhân dân Donetsk và Luhansk cũng như các khu vực Zaporizhia và Kherson là một phần của Nga, đã tái khẳng định tình hữu nghị giữa Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên và Nga. Ông Rudenko đã đưa ra nhận xét này tại Đại sứ quán của Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên ở Moscow nhân dịp 111 năm ngày mất của cố chủ tịch Kim Nhật Thành, người sáng lập Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên. Theo ông Rudenko, tình hữu nghị truyền thống Nga-Triều vẫn còn phù hợp cho tới hôm nay. Ông nói, để xác nhận cho tình hữu nghị này, Bình Nhưỡng đã ủng hộ chiến dịch quân sự đặc biệt do Nga tiến hành, chính thức công nhận nền độc lập của các nước Cộng hòa Nhân dân Donetsk và Luhansk cùng với các vùng Kherson và Zaporizhia. Trong khi đó, lãnh đạo Triều Tiên cũng đã công khai lên án những bên tham gia kích động cho xung đột hiện nay, đó là Mỹ và tập thể phương Tây.
Truyền thông Triều Tiên mới đây đưa tin nước này đã thử thành công tên lửa đạn đạo xuyên lục địa sử dụng nhiên liệu rắn Hwasong-18. Bình Nhưỡng mô tả đây là một bước chiến lược đột phá, cải thiện khả năng sẵn sàng của Triều Tiên trong việc thực hiện cuộc phản công hạt nhân nhanh chóng. Theo hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA, nhà lãnh đạo Kim Jong-un đã chỉ đạo vụ thử nghiệm tên lửa mới. Ông đã theo dõi vụ phóng cùng vợ, em gái và con gái. Trước đó, giới chức Hàn Quốc cho biết vụ thử vũ khí của Triều Tiên được thực hiện lúc 7 giờ 23 phút ngày 13 tháng 4 theo giờ địa phương. Bình Nhưỡng đã phóng thử một loại tên lửa đạn đạo tầm xa mới, di chuyển khoảng 1.000 km trước khi rơi xuống biển. Vụ việc khiến Nhật Bản lo ngại, cảnh báo người dân ở đảo Hokkaido, phía bắc đất nước, nên tìm nơi trú ẩn. Nhà Trắng cùng ngày đã lên án mạnh mẽ Triều Tiên vì vụ thử tên lửa mới. Phát ngôn viên Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ Andrea Watson nói, cánh cửa ngoại giao dù chưa đóng lại hoàn toàn, nhưng Bình Nhưỡng cần chấm dứt ngay lập tức các hành động gây bất ổn, thay vào đó hãy lựa chọn giải pháp ngoại giao. Vụ thử tên lửa mới của Triều Tiên diễn ra sau vài ngày khi nhà lãnh đạo Kim Jong-un trong cuộc họp quan trọng của Đảng Lao động Triều Tiên yêu cầu đẩy nhanh quá trình tăng cường khả năng răn đe chiến tranh của nước này một cách thực tế và chủ động hơn. Theo nhà lãnh đạo Triều Tiên, đây là cách để Bình Nhưỡng đối phó tình hình an ninh ngày càng xấu đi trên bán đảo Triều Tiên liên quan đến các hành động gây hấn từ Mỹ và Hàn Quốc. Căng thẳng đã liên tục gia tăng trên bán đảo Triều Tiên trong thời gian qua sau các vụ thử vũ khí của Triều Tiên và những cuộc tập trận liên tục giữa Mỹ và Hàn Quốc với sự tham gia của các khí tài chiến lược như máy bay ném bom B-52, B-1B và tàu sân bay USS Nimitz. Chuyển sang các tin tức nổi bật khác, đệ nhất phu nhân Ukraine Olena Zelenska và luật sư nhân quyền Oleksandra Marchuk, người từng đoạt giải hòa bình năm 2022, vừa được vinh danh trong danh sách 100 người có tầm ảnh hưởng nhất thế giới năm 2023 của Times ở hạng mục nhà lãnh đạo. Đệ nhất phu nhân Mỹ Jill Biden viết trong bài ca ngợi bà Zelenska, bà Olena Zelenska không mong đợi trở thành một chiến binh cho người dân Ukraine, nhưng bà ấy đã đáp lại lời kêu gọi với lòng dũng cảm quên mình. Bà Zelenska, 45 tuổi, đã trở thành đệ nhất phu nhân Ukraine 4 năm trước. Bà thường xuất hiện cùng chồng, Tổng thống Volodymyr Zelensky, trong chuyến công du nước ngoài. Bà đã tích cực đấu tranh để bảo vệ quyền trẻ em trong thời chiến, như cải tổ các trại trẻ mồ côi ở Ukraine. Trong khi đó, luật sư, nhà hoạt động Ukraine Oleksandra Marchuk nổi tiếng với vai trò dẫn dắt Trung tâm Tự do Dân chủ, một tổ chức vì chính phủ ủng hộ cải cách dân chủ ở Ukraine và theo dõi các vi phạm nhân quyền tại những vùng lãnh thổ của Ukraine từng bị chiếm đóng. Cựu Ngoại trưởng Mỹ Hillary Clinton viết về nữ luật sư Marchuk rằng, với những gì đã làm, cô ấy là bằng chứng sống cho thấy phụ nữ không chỉ là nạn nhân của chiến tranh, mà họ còn có thể trở thành người bảo vệ hòa bình và công lý. Kể từ năm 2014, Times thực hiện danh sách 100 nhân vật ảnh hưởng nhất thế giới thường niên theo các hạng mục người khổng lồ, người đổi mới, nghệ sĩ, nhà lãnh đạo và thần tượng. Hạng mục nhà lãnh đạo năm nay còn có Tổng thống Mỹ Joe Biden. Đây là lần thứ 6 ông Biden xuất hiện trong danh sách này. Tờ Jerusalem Post vừa qua đưa tin, người dân Kiev của Ukraine đã bỏ phiếu về việc đổi tên một con đường ở thủ đô theo tên một nhân vật nổi tiếng từng phục vụ Đức Quốc xã. Khi các quan chức Ukraine đang tiếp tục chiến dịch dỡ bỏ các di tích lịch sử và văn hóa Nga, Hội đồng thành phố Ukraine gần đây đã thực hiện cuộc thăm dò trực tuyến, thu thập sự ủng hộ của người dân nhằm chọn cái tên mới cho đường Prevansky, được đặt theo tên của nhà thám hiểm người Nga Nikolai Prevansky vào thế kỷ 19. Giới chức Kiev đã đưa ra danh sách cho công chúng bình chọn. Cái tên giành nhiều sự yêu thích nhất là Vladimir Kubilyovich, từng là chỉ huy lực lượng Waffen SS của Đức Quốc xã với 31 phiếu bầu. Sau bài báo của Jerusalem Post, đại sứ Israel tại Ukraine Michel Brovsky đã thông báo trên Twitter rằng sau cuộc trò chuyện giữa ông với thị trưởng Kalisto, sáng kiến đổi tên đường không phù hợp để triển khai. Kể từ khi xung đột nổ ra vào tháng 2 năm ngoái, mạng xã hội đã xuất hiện vô số hình ảnh những người lính Ukraine mặc trang phục có biểu tượng của Đức Quốc xã, một số trong đó do Tổng thống Zelensky đăng tải. Reuters đưa tin, Canada vừa trở thành quốc gia đầu tiên trên thế giới phê duyệt vaccine sốt rét mới do Đại học Oxford điều chế. Đây là một bước tiến quan trọng trong việc chống lại căn bệnh đã làm tử vong hàng trăm nghìn trẻ em mỗi năm. Tuy nhiên, hành động phê duyệt này khá bất thường khi nó đến trước khi dữ liệu thử nghiệm giai đoạn cuối được công bố. Không rõ khi nào vaccine có thể được triển khai ở Ghana vì các cơ quan như Tổ chức Y tế Thế giới WHO vẫn đang đánh giá tính an toàn và hiệu quả của nó. Bệnh sốt rét làm hơn 600.000 người tử vong mỗi năm, hầu hết là trẻ em ở châu Phi. Đại học Oxford
có thỏa thuận với Viện Huyết Thanh Ấn Độ để sản xuất khoảng 200 triệu liều vaccine mới hàng năm với cái tên R21. Do cấu trúc và vòng đời phức tạp của ký sinh trùng sốt rét, việc điều chế vaccine phải mất nhiều thập kỷ. Vaccine R21 của Oxford là loại vaccine thứ hai chống lại bệnh sốt rét được điều chế trong thời gian gần đây. Vaccine cho trẻ em tại những vùng nghèo nhất châu Phi thường được tài trợ bởi các tổ chức quốc tế và do WHO chấp thuận. Nền kinh tế Ghana đang khởi sắc trong một vài năm qua, khiến nước này đặt mua vaccine với số lượng lớn nhằm kiểm soát dịch sốt rét cũng như các bệnh truyền nhiễm khác. Do đó, R21 trở thành cái tên được quan tâm. Tiến sĩ Derek Sim, giám đốc điều hành thị trường vaccine của tổ chức Gavi, vốn có nhiều hợp tác y tế với các nước châu Phi cho biết, tổ chức sẵn sàng cung cấp tài trợ cho vaccine R21 nếu WHO ủng hộ. Ở Mỹ, thị trưởng thành phố New York Eric Adams đã bổ nhiệm một vị trí mới với cái tên giám đốc giảm thiểu loài gặm nhấm. Mục tiêu chính của việc này là nhằm giảm số lượng chuột đang bùng nổ trong thành phố. Trong một cuộc họp báo, ông Adams đã bổ nhiệm bà Kalish Koradi vào vị trí mới với cái tên giám đốc giảm thiểu loài gặm nhấm của thành phố. Theo thông báo của văn phòng thị trưởng, bà Koradi sẽ là gương mặt công khai trong các chiến dịch giảm thiểu loài gặm nhấm. Bà có vai trò chủ trì việc phối hợp giữa các chuyên gia diệt chuột ở các phòng ban vệ sinh, y tế và xây dựng. Số lượng chuột của New York đã tăng vọt dưới nhiệm kỳ của ông Adams, khi các báo cáo thống kê được số lượng loài này đã tăng gấp đôi từ năm 2021 đến năm 2022. Văn phòng thị trưởng cho rằng sự gia tăng đến từ việc có nhiều cuộc thanh tra và thống kê được diễn ra trong thời gian gần đây, trái ngược với trước, tần suất thanh tra nhỏ giọt. Những người phản đối thị trưởng lại cho rằng nguyên nhân chính đến từ việc hoạt động thu gom rác bị đình trệ trong đại dịch Covid đã tạo điều kiện cho loài chuột sinh sản và hoạt động. Ông Adams đã có một số chính sách hạn chế số lượng loài này như gia hạn thời gian các thùng rác có mặt trên đường và hỗ trợ các tòa nhà, công sở bẫy chuột cùng các dịch vụ chống chuột khác. Với việc bổ nhiệm bà Koradi, ông tuyên bố thành phố sẽ áp dụng công nghệ vào việc phát hiện và tiêu diệt quần thể chuột cũng như loại bỏ môi trường sống của chúng. Theo hãng tin RT, New York có khoảng 2 triệu con chuột. Theo nghiên cứu vào năm 2014, các thị trường trước đây đã có nhiều nỗ lực trong việc hạn chế số lượng chuột trong thành phố. Dù vậy, vấn nạn chuột vẫn tồn tại đến hiện nay. Thưa quý vị, con khỉ đột dài nhất thế giới tên Fatal mới đây đã được tổ chức bữa tiệc sinh nhật lần thứ 66 tại sở thú Berlin, Đức với các loại quả, trái cây tươi và rau thơm. Đây là độ tuổi vô cùng hiếm đối với một con khỉ đột vùng đất thấp phía Tây. Loài thường có độ tuổi trung bình khoảng 40 năm. Roden Graki, người quản lý vườn thú cho biết trong một thông cáo báo chí rằng ở độ tuổi này, Fatal cần những loài thức ăn mềm để hỗ trợ nó tiêu thụ thức ăn ngay khi nó không có răng. Con khỉ đột đã tận hưởng bữa tiệc sinh nhật thịnh soạn một cách từ tốn mà không phải lo lắng về việc chia sẻ với những con khác. Mặc dù sở thú Berlin hiện đang nuôi dưỡng 5 con khỉ đột, nhưng Fatal được đặt cách nó có chuồng riêng do tuổi cao. Người quản lý Granki giải thích, Fatal có thể tương tác với những cá thể cùng loài bất cứ lúc nào, nhưng nó lại không muốn điều đó và giữ khoảng cách với nhóm. Những con khỉ đột vùng đất thấp phía Tây như Fatal đang được xếp vào danh sách cực kỳ nguy cấp do môi trường sống bị phá hủy. Trong tự nhiên, loài này thường được tìm thấy ở rừng nguyên sinh, rừng thứ sinh và đồng bằng ở Angola, Cameroon, Cộng hòa Trung Phi, Cộng hòa Congo, Cộng hòa Dân chủ Congo, Guinea Xích Đạo và Gabon. Chúng có tập tính sống theo nhóm, gần một số con cái và một con đực. Thái Lan, đất nước xứ Chùa Vàng, đang chìm trong bầu không khí vô cùng náo nhiệt của lễ hội té nước Songkran đầu tiên sau 3 năm bị hạn chế vì đại dịch Covid-19, với sự tham gia của đông đảo người dân địa phương và khách du lịch nước ngoài bất chấp thời tiết nóng bức. Ghi nhận tại thủ đô Bangkok, hàng chục nghìn người đã mang theo những cây súng bắn nước bằng nhựa đổ xuống đường tham gia trận chiến nước. Họ bắn nước vào nhau và nhảy múa trong tiếng nhạc rộn ràng. Một người dân ở địa phương, Sutanip Wasa chia sẻ, tôi cảm thấy vui khi lễ hội này có thể trở lại và diễn ra bình thường. Nó giúp thành phố nhộn nhịp hơn thay vì là sự im lặng như hồi đại dịch. Lễ hội té nước là một trong những hoạt động mừng Tết Songkran diễn ra từ ngày 13 đến 15 tháng 4 hàng năm ở Thái Lan. Sự kiện năm nay được kỳ vọng sẽ thu hút nhiều du khách, giúp vực dậy nền kinh tế lớn thứ hai Đông Nam Á. Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình Thế giới hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.